Nếu bạn nhìn vào bản đồ Vịnh Thái Lan, có một nghịch lý địa lý ngay lập tức đập vào mắt. Một hòn đảo nằm sát bờ biển Campuchia đến mức chỉ cách khoảng 15 cây số, nhưng trên giấy tờ và chủ quyền, nó lại thuộc về Việt Nam với điểm đất liền gần nhất cách đó tới 45 cây số. Hòn đảo đó mang tên Phú Quốc. Nhưng sự xa xôi về địa lý hay những tranh chấp lịch sử chưa phải là điều kỳ lạ nhất về nơi này. Hãy thử tưởng tượng một kịch bản điện ảnh thế này. Bạn đặt chân đến một vùng đất sở hữu những bãi biển cát trắng mịn màng, làn nước xanh ngắt một màu ngọc bích không thua kém gì Maldives, bao quanh bởi một khu rừng nhiệt đới nguyên sinh rậm rạp như thể bước ra từ loạt phim phiêu lưu của Indiana Jones. Thế nhưng, ngay khi bạn vừa thả mình xuống chiếc ghế lười để tận hưởng sự bình yên đó, bạn chợt nhận ra mình đang đứng cách một trong những nhà tù khét tiếng và tàn khốc nhất lịch sử Đông Nam Á chỉ vài phút lái xe. Và cũng chính trên hòn đảo này, 1 mét vuông đất có thể trị giá hàng ngàn đô la Mỹ tại những siêu dự án mang phong cách Địa Trung Hải giả lập. Nhưng ngay phía sau lớp vỏ bọc hào nhoáng, đó là những ngôi làng chài cổ kính, nơi người dân sống dựa vào một loại nước chấm làm từ cá phơi lòng có mùi hương, khiến thực khách quốc tế vừa e dè vừa nghiện ngập. Phú Quốc là một tập hợp của những mâu thuẫn cực đoan. Nó vừa hiện đại đến mức chóng mặt với những công trình đạt kỷ lục thế giới, vừa hoang sơ đến mức bạn có thể dễ dàng lạc lối trong một cánh rừng già mà sóng điện thoại hoàn toàn biến mất. Nơi đây đón hàng triệu lượt khách du lịch quốc tế mỗi năm, với những chuyến bay thẳng từ châu Âu, Hàn Quốc, nhưng đồng thời vẫn giữ nguyên những góc khuất bình yên, nơi nhịp thời gian dường như đã ngừng trôi từ thế kỷ trước. Đối với một du khách lần đầu đặt chân đến, Phú Quốc giống như một trò chơi trốn tìm của cảm xúc. Bạn liên tục bị ném từ trạng thái kinh ngạc này sang trạng thái ngỡ ngàng khác, và trong đầu luôn thường trực một câu hỏi. Khoan đã, cái gì cơ? Tại sao những điều này lại có thể cùng tồn tại ở một nơi? Nhịp kể của hòn đảo này rất nhanh, nó không cho bạn cơ hội để chán, nhưng lại bắt bạn phải suy ngẫm. Nó giống như một bộ phim tài liệu bí ẩn mà mỗi chương sách lại mở ra một chiều không gian hoàn toàn khác biệt. Chúng ta thường nghĩ mình đã biết quá rõ về Phú Quốc qua những bức ảnh check-in trên mạng xã hội, những resort sang trọng hay những bài quảng cáo du lịch dập khuôn. Nhưng sự thật là, hòn đảo này sở hữu một cuộc đời riêng, một tính cách riêng đầy gai góc, trầm uất, nhưng cũng không kém phần lãng mạn và điên rồ. Để thực sự hiểu được Phú Quốc, chúng ta không thể chỉ nhìn nó từ ban công của một khách sạn 5 sao. Chúng ta phải đi sâu vào những nghịch lý, lật mở những lớp bụi của thời gian và đối diện với bản chất thật sự của vùng đất này. Để mô tả về Phú Quốc một cách chính xác nhất, có lẽ phải ví hòn đảo này như một nhân vật trong một bộ phim điện ảnh. Vừa biết cách tận hưởng cuộc sống một cách chill nhất, nhưng đồng thời cũng là kẻ từng trải qua những drama cực kỳ thảm khốc trong quá khứ. Nhìn từ trên cao, Phú Quốc có hình dáng như một chú cá đang bơi về phía bắc, với diện tích xấp xỉ 590 cây số vuông, tức là tương đương với đảo quốc Singapore. Thế nhưng, trong khi Singapore biến từng mét đất thành những tòa nhà chọc trời và những khối bê tông hiện đại, thì Phú Quốc lại chọn một lối đi riêng đầy nổi loạn. Hơn một nửa diện tích của hòn đảo này được bao phủ bởi vườn quốc gia Phú Quốc, một khu dự trữ sinh quyển thế giới, với thảm thực vật nguyên sinh dày đặc và hệ thống 99 ngọn núi đồi trùng điệp chạy dài từ Bắc vào Nam. Sự phân hóa địa hình này tạo ra một trải nghiệm giống như bạn đang chơi một tựa game thế giới mở. Chỉ cần vặn ga chiếc xe máy, trong vòng chưa đầy 30 phút, bạn có thể chuyển cảnh từ một bãi biển nhiệt đới đầy nắng sang một cung đường xuyên rừng già ẩm ướt, nơi những tán cây cổ thụ che khuất ánh mặt trời và tiếng khỉ kêu vang vọng hai bên đường. Nhưng địa hình độc đáo đó chưa là gì so với lịch sử đầy những nốt trầm của hòn đảo này. Trước khi trở thành thiên đường nghỉ dưỡng quốc tế, Phú Quốc từng là một địa ngục trần gian, đúng nghĩa trong hai cuộc chiến tranh lớn của thế kỷ 20. Nhà tù Phú Quốc, hay còn gọi là nhà lao cây dừa, từng giam giữ hơn 40.000 chiến sĩ cách mạng với những hình phạt tra tấn dã man mà ngay cả những bộ phim kinh dị nặng đô nhất cũng không dám tái hiện đầy đủ. Sự tương phản này tạo ra một cảm giác kỳ lạ cho những ai thích đào sâu vào lịch sử. Bạn có thể đang ăn một bữa tối lãng mạn dưới ánh nến tại một nhà hàng sang trọng, nhưng chỉ cần đi ngược về quá khứ vài thập kỷ, ngay chính tại tọa độ đó, có thể là nơi những con người quả cảm đang phải chiến đấu giành giật từng hơi thở trong những chuồng cọp kẽm gai dưới cái nắng cháy ra của biển đảo. Sự chuyển mình từ một vùng đất của đau thương thành một trung tâm giải trí hàng đầu là một minh chứng cho thấy sức sống mãnh liệt và khả năng tự chữa lành kỳ diệu của hòn đảo này. Nói đến những điều điên rồ của Phú Quốc mà không nhắc đến cư dân đặc biệt của nơi đây thì quả là một thiếu sót lớn. Loài chó xoáy Phú Quốc. Đây không phải là những chú cún cưng thông thường nằm cuộn tròn trên sofa. Chó Phú Quốc là một trong 4 loài chó có xoáy lưng duy nhất trên thế giới và chúng sở hữu những kỹ năng sinh tồn khiến các loài săn mồi khác cũng phải kiêng dè. Nhiều cuộc sống biệt lập trên đảo qua hàng ngàn năm, chúng phát triển một đôi chân có màng như chân vịt,
giúp chúng bơi lội dưới biển thành thạo như những vận động viên chuyên nghiệp. Chưa dừng lại ở đó, loài chó này có khả năng leo cây, đào hang bắt chuột và săn rắn độc một cách điêu luyện. Người dân đảo kể rằng, chó Phú Quốc trung thành và thông minh đến mức chúng có thể hiểu được khẩu lệnh phức tạp của chủ nhân và tự biết cách bảo vệ lãnh thổ mà không cần ai huấn luyện. Chúng chính là biểu tượng sống cho tinh thần hoang dã, kiên cường và có phần dị biệt của chính hòn đảo này. Và làm sao có thể quên được thứ mùi hương đã định hình nên danh tiếng toàn cầu của Phú Quốc? Nước mắm. Tại hòn đảo này, nước mắm không đơn thuần là một gia vị, nó là một tôn giáo, một di sản được bảo hộ nghiêm ngặt bởi Liên minh châu Âu. Bí mật nằm ở chỗ người ta chỉ sử dụng duy nhất một loại cá cơm sọc tiêu, được đánh bắt trực tiếp từ vùng biển xung quanh đảo và ướp muối ngay trên tàu khi cá còn tươi rói. Sau đó, cá được ủ trong những chiếc thùng gỗ khổng lồ làm bằng gỗ bời lời, một loại gỗ đặc sản của rừng Phú Quốc trong suốt 1 năm rưỡi. Quy trình này tạo ra một loại chất lỏng màu cánh gián đậm, sánh như mật ong, với nồng độ đạm tự nhiên cao ngất ngưởng và một mùi hương mạnh mẽ đến mức có thể khiến một du khách phương Tây lần đầu ngửi thấy phải hoảng hốt, nhưng lại khiến bất kỳ người Việt nào đi xa cũng phải cồn cào nỗi nhớ quê hương. Phú Quốc sản xuất hàng triệu lít nước mắm mỗi năm, một ngành công nghiệp mùi hương khổng lồ vận hành ngay cạnh những bãi tắm sạch nhất thế giới, tạo nên một sự kết hợp không tưởng giữa vị mặn mòi của biển cả và sự giàu có của sản vật địa phương. Khi bạn bước qua những kiến thức nền tảng mang tính sách vở, Phú Quốc sẽ chào đón bạn bằng một thực tế đời thường đầy thú vị, nơi những thói quen của người bản địa trở thành nguồn cảm hứng cho sự ngạc nhiên của khách du lịch. Điều đầu tiên khiến nhiều người vỡ mộng một cách vui vẻ là diện tích thực sự của hòn đảo. Phần lớn du khách nhìn bản đồ và nghĩ, một hòn đảo nhỏ, mình có thể thuê một chiếc xe máy và đi hết trong vòng một buổi chiều. Nhưng không, Phú Quốc sẽ dạy cho bạn một bài học về khoảng cách. Từ cực Bắc nơi có mũi gành dầu nhìn sang Campuchia, đến cực Nam nơi có quần đảo An Thới là một quãng đường dài hơn 50 cây số. Và việc di chuyển giữa các điểm tham quan trên đảo bằng xe máy không phải là một cuộc dạo chơi thong thả, mà là một hành trình thử thách lòng kiên nhẫn và sức bền của bờ mông. Bạn sẽ phải đối mặt với những đoạn đường nhựa thẳng tắp, phẳng lì xen lẫn với những con đường đất đỏ bụi mù mịt của vùng nông thôn, nơi mỗi lần có một chiếc xe tải chạy qua là toàn bộ cơ thể bạn sẽ được nhuộm một màu cam đặc trưng của đất đảo. Nhưng chính trên những cung đường dài đó, bạn mới cảm nhận được nhịp sống chậm đích thực của Phú Quốc, một nhịp điệu hoàn toàn tương phản với sự hối hả, xô bồ của những đô thị lớn như Sài Gòn hay Hà Nội. Buổi sáng ở Phú Quốc bắt đầu rất sớm nhưng lại vô cùng thong thả. Không có tiếng còi xe inh ỏi, không có dòng người hối hả chen chúc nhau cho kịp giờ làm. Thay vào đó là mùi biển nồng nàn hòa quyện trong không khí buổi sớm, tiếng động cơ lạch cạch của những chiếc ghe thuyền trở về sau một đêm dài đánh bắt ngoài khơi xa và làn khói bốc lên từ những quán ăn bình dân ven đường. Và nhắc đến ăn uống, Phú Quốc có một món ăn mà cách thưởng thức nó giống như một buổi thực hành hóa học trong phòng thí nghiệm. Bún quậy. Đây là món ăn thách thức mọi quy chuẩn của ngành dịch vụ ăn uống thông thường. Thay vì ngồi vào bàn và được phục vụ một tô bún hoàn chỉnh, việc đầu tiên bạn cần làm khi bước vào quán bún quậy là đi thẳng đến khu vực quầy gia vị để tự pha nước chấm cho riêng mình. Bạn phải tự tay đong đếm lượng muối, đường, bột ngọt, ớt và đặc biệt là quất tắc vào một chiếc chén nhỏ, sau đó dùng đũa đánh, hay nói chính xác hơn là quậy thật mạnh, cho đến khi hỗn hợp chuyển sang màu sữa đục và sủi bọt. Trong khi đó, người đầu bếp sẽ phết một lớp chả tôm và chả cá tươi rói vào đáy tô, múc một vá nước dùng sôi sùng sục đổ vào để làm chín tái thịt cá, rồi cho bún tươi vừa được ép trực tiếp từ máy vào. Khi tô bún được bưng ra, bạn đổ chính chiếc chén gia vị mình vừa quậy vào tô và bắt đầu thưởng thức. Món ăn này là một trải nghiệm đa giác quan. Bạn phải đổ mồ hôi tự phục vụ, bạn phải hít hà mùi thơm của hải sản tươi và bạn phải chấp nhận một sự thật rằng nếu tô bún không ngon thì đó là do tay nghề pha nước chấm của chính bạn kém chứ không phải do quán. Đến khi màn đêm buông xuống, Phú Quốc lại thay đổi bộ mặt của mình một cách ngoạn mục. Chợ đêm Phú Quốc trở thành một tâm điểm của ánh sáng, âm thanh và mùi vị. Tại đây, bạn sẽ chứng kiến một sự giao thoa văn hóa kỳ lạ. Bạn có thể thấy một du khách người Nga đang dùng đũa một cách thành thạo để gỡ thịt một con nhum biển nướng mỡ hành. Ngay bên cạnh là một nhóm bạn trẻ Hàn Quốc đang trầm trồ trước món kem cuộn Thái Lan. Và phía xa là những ngư dân địa phương ngồi uống bia, cười nói oang oang sau một ngày lao động vất vả. Nhưng nếu bạn muốn tìm kiếm một sự bình yên thực sự, hãy rời bỏ sự náo nhiệt của chợ đêm và tìm đến bờ biển phía tây của hòn đảo vào khoảng 5 giờ chiều. Do đặc điểm địa lý đặc biệt, Phú Quốc là một trong số rất ít nơi tại Việt Nam mà bạn có thể ngắm trọn vẹn cảnh mặt trời lặn xuống biển. Khi hoàng hôn buông xuống,
bầu trời Phú Quốc biến thành một bức tranh sơn dầu khổng lồ với những dải màu chuyển biến liên tục từ vàng chanh, cam rực rỡ sang hồng phấn và tím thẫm. Đó là khoảnh khắc mà toàn bộ hòn đảo như ngừng thở. Mọi hoạt động dường như chậm lại một nhịp, người ta không còn quan tâm đến những bộn bề của cuộc sống, mà chỉ đơn giản là đứng im trước biển, để cho ánh sáng cuối ngày gột rửa đi những mệt mỏi. Trải nghiệm đó khiến nhiều du khách nhận ra một điều nghịch lý. Họ đến Phú Quốc vì những khu vui chơi giải trí hoành tráng, nhưng thứ giữ chân họ và khiến họ nhớ mãi lại là những điều hoàn toàn miễn phí và giản dị của thiên nhiên. Để thực sự thấu hiểu Phú Quốc, chúng ta cần phải bóc tách những lớp vỏ bọc hào nhoáng của một thiên đường du lịch để nhìn sâu vào tâm hồn của hòn đảo này. Tại sao một vùng đất lại có thể chứa đựng nhiều nghịch lý đến thế? Câu trả lời nằm ở chính cách mà thiên nhiên, biển cả và lịch sử đã nhào nặn nên tính cách của con người nơi đây. Người dân Phú Quốc gốc mang trong mình dòng máu của những người đi mở cõi, những ngư dân quanh năm đối mặt với sóng to gió lớn và cả những người từng đi qua những giai đoạn khốc liệt nhất của lịch sử. Sống trên một hòn đảo biệt lập, đối mặt với sự khắc nghiệt của mùa biển động khi mà hòn đảo gần như bị cô lập với đất liền bởi những trận bão đã rèn luyện cho họ một sự linh hoạt, cởi mở nhưng cũng vô cùng mộc mạc và thẳng thắn. Họ đón nhận những làn sóng văn hóa mới, những dòng vốn đầu tư khổng lồ đổ vào đảo với một thái độ bình thản. Họ có thể nhanh chóng học tiếng Anh, tiếng Hàn để giao tiếp với khách du lịch, nhưng khi trở về nhà, họ vẫn giữ nguyên thói quen ăn bát cơm nóng với nước mắm cốt và nghe tiếng sóng vỗ ngoài hiên. Sự phát triển thần tốc của Phú Quốc trong vòng 2 thập kỷ qua giống như một chuyến tàu cao tốc. Từ một hòn đảo nghèo hoang sơ, nơi phương tiện di chuyển chủ yếu là tàu thuyền và những con đường đất đỏ, Phú Quốc đã được trang bị những sân bay quốc tế, những sòng bài hiện đại, những vườn thú bán hoang dã và cả những hệ thống cáp treo vượt biển dài nhất thế giới. Sự thay đổi này diễn ra nhanh đến mức đôi khi nó tạo ra một cảm giác hụt hẫng, một cuộc khủng hoảng danh tính nhẹ cho chính hòn đảo. Có những người đến Phú Quốc và cảm thấy tiếc nuối cho một Phú Quốc hoang vu của ngày xưa, nơi họ có thể một mình sở hữu cả một bãi biển dài mà không vấp phải một bóng người hay một công trình xây dựng nào. Nhưng nếu nhìn một cách công bằng, sự thay đổi đó là tất yếu để đem lại một cuộc sống tốt đẹp hơn cho người dân bản địa, những người đã phải chịu nhiều thiệt thòi từ sự cô lập địa lý trong quá khứ. Điều kỳ diệu là, bất chấp áp lực kinh khủng của quá trình đô thị hóa và thương mại hóa, Phú Quốc vẫn giữ được những khoảng không gian để thở. Nếu bạn đủ kiên nhẫn để đi tìm, bạn vẫn sẽ gặp một Phú Quốc của 30 năm trước tại làng chài Rạch Vẹm, nơi những ngôi nhà sàn gỗ bạc màu vì sương gió đứng chênh vênh trên làn nước biển trong vắt. Bên dưới là hàng ngàn con sao biển đỏ rực rỡ nằm phơi mình dưới ánh nắng mặt trời. Hoặc bạn có thể tìm đến làng chài Hàm Ninh vào một buổi chiều muộn, mua một ký ghé luộc chấm muối tiêu chanh từ một chiếc ghe vừa cập bến, ngồi ăn ngay trên cầu cảng cũ kỹ và ngắm nhìn đỉnh núi Hàm Ninh mờ ảo trong sương. Những góc nhỏ này chính là chiếc neo giữ lại linh hồn của Phú Quốc, khiến hòn đảo không bị biến thành một khu công viên giải trí nhân tạo vô hồn. Nhiều người thừa nhận rằng họ đến Phú Quốc với mục đích ban đầu là một chuyến du lịch nghỉ dưỡng ngắn ngày, nhưng cuối cùng lại chọn ở lại lâu hơn dự tính hoặc liên tục quay trở lại nhiều lần trong năm. Lý do không phải vì những dịch vụ 5 sao hay những trò chơi cảm giác mạnh, mà vì Phú Quốc có một năng lực đặc biệt. Nó buộc con người ta phải đối diện với chính mình và nhận ra họ đã sống quá vội vã ở đất liền. Khi bạn ngồi trước một bờ biển vắng ở mũi gành dầu, lắng nghe tiếng sóng vỗ đều đặn vào những gành đá cổ xưa, nhìn những rặng cây rừng nguyên sinh đổ bóng xuống mặt nước, mọi áp lực về KPI, về tiền bạc, về những mối quan hệ xã hội phức tạp ở thành phố bỗng trở nên nhỏ bé và không còn quan trọng. Phú Quốc mang lại cho bạn một cảm giác tự do tuyệt đối, một không gian nơi bạn được phép ngắt kết nối với thế giới xung quanh để kết nối lại với những giá trị nguyên bản nhất của cuộc sống. Đó là một sự chữa lành không lời, một món quà mà hòn đảo dành tặng cho những ai chịu mở lòng để lắng nghe những câu chuyện ẩn giấu phía sau vẻ bề ngoài kỳ lạ của nó. Phú Quốc, tuy cho cùng, giống như một khối Rubik đa màu sắc mà mỗi lần bạn xoay một mặt, một câu chuyện mới, một nghịch lý mới lại hiện ra. Nó là một vùng đất mà sự hoang dã của thiên nhiên và sự hiện đại của bàn tay con người không tiêu diệt lẫn nhau, mà bằng một cách thần kỳ nào đó, chúng chọn cách chung sống hòa bình để tạo nên một tổng thể vô cùng điên rồ và thú vị. Nơi đây dạy cho chúng ta biết rằng vẻ đẹp không chỉ nằm ở những điều hoàn hảo, mà nó nằm ở chính những vết sẹo của lịch sử, những mùi hương nồng nàn của cuộc sống mưu sinh và cả những khoảng lặng bình yên giữa một thế giới đang vận động không ngừng. Càng tìm hiểu về Phú Quốc, bạn sẽ càng nhận ra hòn đảo này có rất nhiều lớp bí mật đang chờ được khám phá, và mỗi chuyến đi chỉ là một lần bạn chạm vào một mảnh ghép nhỏ của bức tranh tổng thể khổng lồ đó. Nếu bạn đã từng đặt chân đến Phú Quốc, điều gì đã khiến bạn cảm thấy bất ngờ hoặc ấn tượng nhất? Đó là một buổi chiều chạy xe máy nghẹt thở xuyên qua con đường đất đỏ của rừng nguyên sinh.
cảm giác hoang mang xen lẫn thích thú khi tự mình quậy một tô bún đặc sản, hay khoảnh khắc lặng người trước một hoàng hôn màu tím thẫm bên bờ biển phía Tây. Hãy để lại câu chuyện và trải nghiệm cá nhân của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng nhau kéo dài hành trình khám phá này. Và nếu bạn yêu thích cách chúng ta cùng nhau lật mở những góc nhìn mới mẻ, sâu sắc và không kém phần hài hước về những vùng đất kỳ lạ trên thế giới như thế này, đừng quên bấm nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Những chuyến đi tiếp theo, những bí mật tiếp theo của thế giới đang chờ đón bạn ở những video sắp tới. Hãy tiếp tục đi, tiếp tục tò mò và hẹn gặp lại bạn trong những hành trình khám phá tiếp theo.